người già nhất trong làng cho biết con số 1.000 năm tuổi chỉ là con số ước đoán. Tuy nhiên, những gì quan sát được cho thấy con số trên có vẻ khá gần với thực tế. Chuyện xưa kể rằng làng Tiến Ân, xã Thủy Xuân Tiên, Chương Mỹ, Hà Nội ở vùng đất quanh năm ngập nước, cách vị trí bây giờ hơn 1 cây số. Khi dân làng muốn tìm vị trí cao hơn để xây dựng làng xã thì thấy một gò đất nổi cao và cây thị to sừng sững ở đó. Dân làng bàn bạc và quyết định rời làng về gò đất có cây thị. Từ đó, cây thị đại thụ đã gắn bó với bao nhiêu thế hệ người dân làng Tiến Ân, không ai còn nhớ rõ. Ông ngoại mà bố đẻ năm nay mà con là 90 mấy tuổi rồi. Thế mà lúc lớn lên là bảo là bố lớn lên là có cái cây thị này. Cái bà già nhà tôi đây 106 tuổi, chết mấy chục ngày rồi. Hỏi bà thế cụ có biết cái cây thị này ngày trước đây là như thế nào không? Mà tao lớn thì nó cũng thế này tao cũng chẳng biết. Trải qua hàng trăm năm, làng Tiến Ân giờ đã có nhiều thay đổi, nhà cửa khang trang, to đẹp hơn trước rất nhiều. Dù vậy, cây thị nghìn tuổi vẫn sừng sững, uy nghi và vững vàng ở vị trí là một biểu tượng không thể thay thế. Ngày 5 tháng 4 năm 2014, cây thị đại thụ đã được Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam công nhận gắn bia cây di sản Việt Nam. Hàng nghìn năm qua, cây thị là nhân chứng chứng kiến hầu hết những biến thiên dâu bể xảy đến với cuộc sống của dân làng Tiến Ân. Ngược lại, dân làng cũng chứng kiến không ít những biến cố xảy đến với cây thị, trong đó có cả những biến cố mang tính thập tử nhất sinh. Ví dụ như vào những năm 1960, trẻ con trong làng khi đốt lửa để sưởi ấm đã vô tình để lửa bén vào phần lõi gỗ của cây, làm lửa cháy âm ỉ, khói bốc mù mịt trong thân, khiến cả làng hốt hoảng hò nhau mang xô, chậu, muỗng nước để cứu cây thị đại thụ. Vụ cháy đó đã để lại nhiều vết sẹo xung quanh phần gốc cây. Lần khác, trong một trận bão lớn, cây thị đại thụ bị sét đánh trúng. Câu chuyện này vẫn hằn rõ trong tâm trí của nhiều người dân. Lần sét đánh là do là ở thôn này nè, là để cái loa phát thanh để cao lên tận trên ngọn này cơ, thì chắc là điện đánh vào cái loa. Đấy, để sau nhưng mà đánh thì sau thì dịa những cái canh như kia, thế là các cụ ấy bà nếu như để thế thì nó sẽ là canh trống sẽ bửa mất, thì các cụ ấy xây canh trống lên, dựng canh trống lên. Dù cây thị đã già nhưng đều đặn hàng năm vẫn đơm hoa kết trái, và đương nhiên những quả thị mọc ra từ cây thị nghìn tuổi cũng có hương vị hết sức đặc biệt. Quả nó như cái chén đẹp lắm, ngọt chưa nhìn thấy thị ở đâu đẹp như thị ở đây đâu. Thị ở đây nó thơm ngọt, kể cả đi bọn trước bọn tao còn nhỏ hoặc là bây giờ bọn đến chợ mua không có được thị ngọt mà thơm như ở đây. Giống như những cây đại thụ khác, cây thị này cũng gắn với nhiều huyền tích. Trong đó, phần lớn là những huyền tích không thể kiểm chứng, nhưng cũng có những huyền tích có thể dễ dàng kiểm chứng, chẳng hạn như mỗi mùa cây đều rất sai quả, nhưng lấy hạt để trồng thì không hạt nào mọc mầm cả. Không biết ở chỗ khác nó có trồng được không, nhưng mà ở đây là nó không nền, cứ dùng đây là gốc đây là hạt đây là không nảy mầm. Cây thị ở nơi khác thì mọc, nhưng cây thị ở đây thì không thể mọc, chỉ được rắc cây đây. Thế thì thế là mang ra chỗ em trông cũng không mọc. Thì ở chỗ trệ chỗ cái chỗ cây nhà đất tốt bên đấy có thế có cây nào mà lên đâu mà vứt đây cái nọ dùng vứt đây đấy nó không mọc đâu mà. Đất mà kệ không lên. Thế ạ. Thì có cả đất cả bùn vào đấy nó không lên. Vâng. Còn khoảng 2 đến 3 tháng nữa là đến mùa thị chín. Nếu bạn muốn thưởng thức những trái thị từ cây thị nghìn năm thì bạn có thể đến thăm làng Tiến Ân và làm theo cách của người dân nơi đây, mang lễ vật vào đình làng xin phép thần linh rồi hái thị.